one may picture in your way, Brace Me Production 2010. Con xin lỗi mẹ nhiều lắm. Check it. Mẹ ơi cho con xin lỗi vì bao ngày qua con chưa làm được gì để cho mẹ vui. Ăn chơi phải phẫn để mẹ buồn đau khiến mẹ càng ngày càng thêm buồn tủi. 19 năm nay mẹ lo cho con trong từng miếng ăn đến từng giấc ngủ. Với mẹ tất cả chỉ cho đàn con thân yêu mong sao chúng nó được đầy đủ. Vậy mà mười mấy năm nay con chỉ làm cho mẹ buồn đau, làm cho mẹ phải khóc thật nhiều vì thằng con trai bất hiếu này. Mẹ ơi cho con xin lỗi vì con mà mẹ phải u sầu, chăn trọc nhiều đêm không ngủ vì lo cho thằng con vô dụng này. Và giờ thì con mới thay ơn đức sinh thành công lao dưỡng dục, con sẽ không bao giờ quên. Con sẽ cố gắng sống thật tôi không làm cho mẹ buồn đau và con sẽ làm cho mẹ vui. Con sẽ cố gắng chăm lo học, không làm cho mẹ phải khóc một lần nào nữa vì đứa con trai này. Và giờ đây con mới hiểu hình ảnh người mẹ ở trong lòng con thật là vĩ đại. Con sẽ ghi nhớ hoài. Con biết từng đêm mẹ chống đèn chăm lo cho con từng giấc ngủ, chỉ mong con có được tương lai mẹ ấp ủ. Nhưng mẹ ơi con đường con đi đã quá sai lầm, con xin lỗi. Con biết mẹ cho con tất cả, dù khó khăn đến mấy mẹ cũng chấp nhận dù thật là vất vả. Đã hai ngày qua mẹ chẳng ăn gì cả, tại sao vậy hả? Con biết mà, con biết mẹ nhường cho con phải không mẹ ơi? Chén cháo trắng lẫn quẩn chỉ vài cọng rau xanh, ẩn hiện gương mặt mẹ sao xanh. Con không đành hấp chén cháo trắng mà lòng nghe cay đắng, ngẫm nghĩ cuộc đời con may mắn dưới sự che chở của mẹ, dù chỉ là tay trắng thì vẫn vui. Nhưng mẹ ơi làm sao con báo hiếu mẹ đây? Con vấp ngã đã xa ngã, con hối hận quay về những ngày tháng xưa bên mẹ. Con ngây thơ con bơ vơ, nhưng bây giờ con đã làm cho nước mắt mẹ phải rơi xuống. Mẹ ơi mẹ hãy tha thứ lỗi lầm cho con nhé, dù không thể con vẫn ngàn lần xin lỗi mẹ. Con xin lỗi mà mẹ ơi, vì con mà mẹ phải u sầu phải buồn đau. Con phải làm sao để cho mẹ được vui đây? Con xin lỗi tất cả, bây giờ thì con đã nhìn nhận ra. Con sẽ không làm cho nước mắt mẹ phải hóa đá. Con mẹ là con đã có tất cả, con không còn suy nghĩ non nớt giống như thằng bé mới lên ba. Không làm cho mẹ phải vất vả, con sẽ cố gắng trở thành một thằng con trai tốt. Mẹ là anh dương soi sáng những đường chỉ lối cho con bước đi, nuôi nấng dạy dỗ chúng con nên người. Nếu ai đã làm cho mẹ buồn đau thì hãy xin lỗi mẹ. Và mẹ ơi, thời gian thì cứ lặng lẽ trôi qua, con không muốn mẹ phải già đi vì con. Đôi vai gầy mái tóc của mẹ giờ đây đã bạc trắng dần. Con muốn mẹ lúc nào cũng ở bên cạnh con, lo lắng cho con. Và con cũng biết là mẹ già như chuối chín cay, gió lay mẹ rụng con rầy mồ côi. Và mẹ ơi, con xin lỗi. Mẹ cũng phải trẻ cũng giống như là ba. Em còn nó khóc sao trong nhà chẳng còn